Tôi trúng vé số 100 triệu tệ hơn 300 nhưng cố tỷ tình viên không đi đi đổi thưởng mà để tờ vé số ở hành lang nhà tôi, ở vị trí dễ thấy nhất. Hàng xóm không phát hiện ra, nhưng vợ tôi lại phát hiện ra trước. Thế là cô ta lập tức chạy về nhà mẹ đẻ, chiếm tờ vé số làm của riêng. Hôm sau liền ép tôi ly hôn, yêu cầu tôi ra đi tay trắng. Con tờ vé số 100 triệu tệ thuộc về cô ta, nhưng tôi lại vui vẻ đồng ý, chỉ đưa ra một điều kiện, đó là đợi làm xong thủ tục ly hôn mới cho phép cô ta đi đổi thưởng. Vợ cảm thấy tôi ngốc, vì căn nhà trị giá 1 triệu tệ mà từ bỏ tờ vé số 100 triệu tệ. Cô ta hoàn toàn không biết, loại vé cào giống trên tay cô ta còn 10 mấy tờ nữa. Hơn nữa, tờ nào cũng trúng 100 triệu tệ. Tôi lại rất mong chờ lúc cô ta đi đổi thưởng, phát hiện ra tờ vé số rõ ràng trúng 100 triệu, lại hoàn toàn không thể đổi thưởng. Biểu cảm đó chắc chắn rất đặc sắc. Thời gian trước tiệc tất niên, công ty phát cho mỗi người một tờ vé cào chơi khăm, tờ nào cũng trúng 100 triệu tệ. Tôi thấy nhàm chán nên không cào mà mang về nhà. Kết quả tắm xong đi ra, tôi phát hiện tờ vé cào biến mất, còn vợ tôi thì vẻ mặt đầy kích động. Tôi vừa định mở miệng nói với cô ấy, tờ vé cào đó là giả. Giây tiếp theo, mẹ vợ đột nhiên từ ngoài cửa xông vào. Con gái, ly hôn ngay lập tức. Mẹ đã nói sớm là loại phế vật này không xứng với con rồi. Bây giờ con là tỷ phú rồi. Trong thiên hạ có bao nhiêu đàn ông tốt, tha hồ cho con chọn vợ. Nhi cũng không nghĩ liền đồng ý ngay. Được ạ, con hẹn xong rồi ngày mai sẽ đi ly hôn. Nói xong cô ta quay đầu nhìn về phía tôi ngây thơ nói, anh đừng có nói là tờ vé cào đó là của anh nhé. Tôi đã tra cứu rồi, vé cào không ghi danh, ở trong tay ai là của người đó. Tống Thượng Thiên, tên phế vật như anh đã không còn xứng với tôi nữa rồi. Tôi đứng ngay ra tại chỗ nhìn Liễu Như Yên, một lúc lâu mới phản ứng lại. Cô thật sự muốn ly hôn với tôi. Đúng vậy, gả cho anh 5 năm rồi. Tôi đến một cái túi hàng hiệu cũng chưa từng được đeo. Cần anh có tác dụng gì? Đã không cho tôi được ngày tháng tốt đẹp, thì giờ tôi có tiền ly hôn với anh. Chẳng phải anh tự chuốc lấy sao? Tôi bỗng cảm thấy bản thân nực cười vô cùng. Kết hôn 5 năm, mỗi tháng lương 5 vạn tệ, tôi đều nộp đúng hạn. Ngay cả nhà và xe mua sau khi cưới, tất cả đều chỉ viết tên một mình cô ta. Thế mà cô ta còn nói tôi không cho cô ta sống tốt. Thấy tôi không nói gì, mẹ vợ còn tưởng tôi không đồng ý, lập tức xù lông. Anh không phải đang nghĩ cách cướp vé cào của con gái tôi đấy chứ? Đó là của con gái tôi, không liên quan gì đến anh. Bình thường anh không nỗ lực kiếm tiền nuôi con gái tôi, giờ lại nhòm mó tiền của con gái tôi. Đúng là không biết xấu hổ. Họ hoàn toàn không biết, công ty đã quyết định thăng chức tôi làm tổng giám đốc, còn chia cho tôi 5% cổ phần. Nếu không phải vì chuyện này, Liễu Như Yên chính là phu nhân hảo môn rồi. Nhưng giờ cô ta không có cái số đó. Tôi nhìn họ đầy châm biếm lạnh lùng nói, vé cao là tiền tất niên công ty tặng tôi, đồng nghiệp của tôi đều có thể làm chứng. Các người muốn tiền đến phát điên rồi à? Tống Thượng Thiên, anh cần chút mặt mũi được không? Vé cao không ghi danh, ai cầm được là của người đó. Đúng lúc này, một bóng người đột nhiên từ ngoài cửa xông vào, hắn ta phấn khích đến trước mặt Liễu Như Yên. Như Yên, em nói là thật sao? Em thật sự trúng 100 triệu tệ. Người đấy là anh em tốt của tôi, Tống Nhân Đầu. Không ngờ Liễu Như Yên sau khi biết mình trúng thưởng, lại báo tin vui cho hắn ta đầu tiên. Quan hệ giữa họ là gì nhìn qua là biết ngay. Liễu Như Yên lúc này cũng không diễn nữa, là thật đó. Nhân Đầu, sau này em nuôi anh được không? Em còn thấy nhờ có anh nên em mới có cái vận may này. Tiền thưởng này lý ra cũng có một phần của anh. Tôi chỉ thấy đau óc ông. Vé cào lấy đi từ chỗ tôi, trúng thưởng lại chẳng liên quan gì đến tôi. Ly hôn cũng được, nhưng đứa con trong bụng cô thì sao? Đứa con này tôi không cần nữa. Tôi bây giờ đường đường là tỷ phú, dựa vào đâu mà phải sinh con cho tên phế vật như anh? Tôi vừa tức giận hỏi ngược lại, có ngoại tình trong hôn nhân, Liễu Như Yên, cô không phải nên ra đi tay trắng sao? Tống Thượng Thiên, anh có con là đàn ông không? Rõ ràng là anh trong cuộc hôn nhân này không cho tôi đủ cảm giác an toàn. Tôi mới thích Nhân Đầu, người có lỗi là anh. Người ra đi tay trắng lẽ ra phải là anh. Nếu anh đồng ý ly hôn, tôi cũng không phải không thể nhượng bộ mà để lại căn nhà cho anh. Nghe thấy câu này tôi vừa đau lòng nói, căn nhà tôi lấy. Giờ đi ly hôn ngay đi. Liễu Như Yên đi cực nhanh, sợ tôi đột nhiên đổi ý. Tại cục dân chính, chúng tôi nhanh chóng làm thủ tục ly hôn. Sau đó Liễu Như Yên và Tống Nhân Đầu cùng đến bệnh viện. Mẹ vợ đột nhiên quay đầu nhìn tôi, giờ vẫn chưa nhận sổ ly hôn. Anh cũng phải đi theo. Lỡ như cần anh ký tên thì anh phải ký vô điều kiện. Nếu không, căn nhà con gái tôi bất cứ lúc nào cũng có thể thu hồi. Tôi nén cơn buồn nôn đồng ý. Dù sao tôi còn phải lưu lại bằng chứng Liễu Như Yên ngoại tình. Bác sĩ Center siêu âm muốn làm xét nghiệm át thai nhi không xâm lấn. Thông thường cần 5 đến 7 ngày làm việc. Nếu chi tiền làm gấp có thể có trong vòng 2 ngày. Tôi bây giờ có đầy tiền làm gấp ngay cho tôi. Nếu đứa bé là của Tống Thượng Thiên, sắp xếp phẫu thuật ngay cho tôi. Đột nhiên mẹ tôi cầm tờ báo cáo khám sức khỏe, thở hổn hển chạy tới. Như Yên, con định bỏ cháu nội của mẹ sao? Tôi mới nhớ ra, hôm nay bà ấy cũng đến bệnh viện khám sức khỏe. Không ngờ lại đụng mà tôi và con trai bà đã ly hôn rồi. Con cái tôi muốn bỏ thì bỏ, bà không quản được. Mẹ tôi xông lên nắm lấy tay Liễu Như Yên. Như Yên à, có phải Thượng Thiên bắt nạt con không? Con nói với mẹ đi. Liễu Như Yên đẩy mạnh một cái. Bà bây giờ không phải là mẹ tôi nữa rồi. Bà chết tâm đi. Bây giờ biết tôi có tiền thì giả vờ tử tế à? Cả nhà các người đừng hòng đến chiếm hời. Mẹ tôi lảo đảo lùi lại mấy bước, đột nhiên ôm đầu, mặt mày trắng bệch rồi toàn thân run rẩy. Tôi thầm nghĩ không ổn, đây có thể là dấu hiệu sắp đột quỵ. Tôi vội vàng gọi bác sĩ, mẹ tôi bị đột quỵ rồi, mau tới cứu người đi. Tống Nhân Đầu lại cười khẽ một tiếng. Như Yên đừng tin bọn họ chẳng phải biết em có tiền rồi, muốn lừa em một khoản trước khi ly hôn sao? Thủ đoạn này cũng vụng về quá rồi đấy. Liễu Như Yên nghe xong nhìn tôi đầy chế giễu. Mẹ anh đây là ăn vạ.
Hơn nữa tôi cũng đâu dùng bao nhiêu sức, cho dù bà ta có chết thật cũng không liên quan đến tôi. Không đợi tôi phản ứng lại họ liền vội vã rời đi. Tôi cũng chẳng thèm để ý đến cô ta. Khẩn cấp đưa mẹ tôi vào phòng cấp cứu. Nửa tiếng sau, tôi liền thấy bài đăng mới của Tống Nhân Đầu. Trong video Liễu Như Yên và Tống Nhân Đầu ở quán bar đắt đỏ nhất thành phố hét lớn, đêm nay tôi bao quán bar này, chi phí không thấp, bình quân đầu người ít nhất 2 vạn. Tôi cười lạnh một tiếng, tắt hết ví người thân đã mở cho Liễu Như Yên và hạn mức thẻ tín dụng. Mấy tiếng sau Liễu Như Yên giận dữ gọi điện cho tôi. Tống Thượng Thiên, dựa vào đâu anh khóa thẻ của tôi, mau lăn đến đây thanh toán cho tôi. Chúng ta sắp ly hôn rồi, cô còn muốn tôi trả tiền cho cô thật sự nghĩ não tôi uống nước à? Đợi ngày mai tôi đổi thưởng rồi tôi trả lại anh, chẳng phải chỉ là 5 triệu tệ thôi sao? Cái này anh cũng muốn tính toán với tôi à? Tôi không nói gì, chỉ cúp điện thoại. Sau đó chọn số rồi tôi lại gọi một số khác. Thám tử Vương à, có vụ án muốn nhờ anh. Sáng sớm hôm sau tôi túc trực bên giường bệnh của mẹ, sắc mặt bà trắng bệch vẫn đang hôn mê. Tình hình rất tệ, bác sĩ nói bà bị kích động tinh thần và va đập thân thể. Cần phải tính dưỡng thật tốt mới có hy vọng tỉnh lại. Sau đó tôi ra ngoài mua bữa sáng. Kết quả lại nhìn thấy Liễu Như Yên. Lúc này tôi mới nhớ ra bệnh viện và trung tâm đổi thưởng xổ số cách nhau không xa. Liễu Như Yên nhìn thấy tôi, nhìn tôi với vẻ mặt oán hận. Có 5 triệu tệ mà cũng chặn số. Anh giỏi lắm, hại tôi trước mặt bao nhiêu người. Phải viết giấy cam kết cho quán bar, nói trong hôm nay sẽ trả hết khoản nợ này. Đợi tôi đổi thưởng xong sẽ tính sổ với anh một thể. Đi cùng cô ta còn có mấy cô bạn thân trang điểm lè lẹt. Tống Nhân Đầu ôm eo cô ta. Như Yên chúng ta đi đổi thưởng thôi. Đợi tiền về tay rồi từ từ tính sổ với tên phế vật này. Liễu Như Yên vừa nghe thấy 2 chữ đổi thưởng, trong mắt toàn là sự phấn khích. Mỉa mai nói, Tống Thượng Thiên, rời khỏi tôi, anh sẽ chẳng là cái thá gì cả. Hôm nay tôi sẽ cho anh mở mang tầm mắt. Thế nào gọi là 100 triệu? Đang nói dở, một chiếc xe van dừng lại trước mặt chúng tôi. Trên xe bước xuống 3 đến 5 gã to con bặm trợn. Gã cầm đầu ánh mắt hung dữ nói, tối qua hóa đơn bao chọn quán bar là 5 triệu. Cô chính miệng đồng ý hôm nay sẽ trả. Liễu Như Yên bị dọa giật mình khó chịu nói, các người sợ cái gì, không chạy mất đâu. Các người gấp cái gì, chẳng phải chỉ là 5 triệu thôi sao? Đợi chúng tôi đi ra sẽ trả ngay. Nghe cho kỹ đây. Sau này, chúng tôi là khách VIP siêu cấp của quán bar. Còn dám vô lễ với chúng tôi, cẩn thận tôi cho các người cút xéo. Nói xong cả nhóm đi vào trung tâm đổi thưởng. Liễu Như Yên tự tin đưa tờ vé số cho nhân viên đổi thưởng. Xin chào, tôi muốn đổi giải 100 triệu. Nhân viên nhận lấy tờ vé số xem đi xem lại mấy lần. Sau đó cầm máy quét lên. Sau tiếng bíp, máy báo âm thanh vé số không hợp lệ. Tờ vé số này là giả. Mã chống giả hoàn toàn không khớp trên hệ thống. Tống Nhân Đầu giật lấy tờ vé số. Nhìn đi nhìn lại, sao có thể chứ? Cái này sao có thể là giả được? Chắc chắn là các người nhầm lẫn rồi. Mau kiểm tra lại cho tôi. Thưa cô, chúng tôi sẽ không nhầm đâu. Cô có thể đến đồn công an báo án nếu có người dùng vé số giả để lừa đảo các cô. Sắc mặt Liễu Như Yên trong nháy mắt trở nên trắng bệch. Sao lại như vậy chứ? Đây là 100 triệu của tôi mà. Mấy cô bạn thân của Liễu Như Yên nhìn nhau, thì thầm bàn tán, Liễu Như Yên đang giở trò quỷ gì vậy? Không phải nói cho mỗi người chúng ta mấy vạn tệ tiêu chơi sao? Nếu không phải nói cho tiền thì tôi mới không thèm đến. Chẳng lẽ là tìm cớ gọi chúng ta ra để hỏi vay tiền chúng ta chứ? Đùa gì vậy? Mấy gã to con kia nhìn qua đã biết không phải người tốt rồi. Mau chuồn thôi. Lát nữa đừng để bị liên lụy. Liễu Như Yên quay đầu lại, nhìn những cô bạn thân này, mở miệng nói, chị em tối qua mọi người cũng có phần uống rượu. Hay là mọi người? Mấy cô bạn thân kia không đợi cô ta nói, vội vàng rời khỏi trung tâm đổi thưởng. Mấy gã to con lạnh lùng nhìn mấy cô bạn thân rời đi. Sau đó nhìn chằm chằm vào Liễu Như Yên và Tống Nhân Đầu. Những người khác từ trung tâm đổi thưởng đi ra. Mẹ vợ đột nhiên nhớ ra gì đó. Mẹ nhớ ra rồi, tờ vé cao này là của Tống Thượng Thiên. Chắc chắn là nó. Nhân lúc chúng ta không chú ý đổi tờ vé cao thành giả, tự mình nuốt trọn 100 triệu rồi. Tống Thượng Thiên, mày nói xem có phải mày cố ý chơi khăm chúng tao không? Lúc này gã to con bên cạnh kinh tởm nhìn Liễu Như Yên. Đợi đã, các người đừng có diễn trò ở đây. Kẻ tung người hứng, tôi chỉ cần thu tiền của Như Yên. Liễu Như Yên, 5 triệu này một xu cũng không được thiếu. Liễu Như Yên giây tiếp theo chỉ vào tôi. Tống Thượng Thiên, anh ta có tiền, các người tìm anh ta đi. Tôi từ trong túi móc ra một xấp giấy đưa cho gã to con. Đây là thỏa thuận ly hôn của tôi và cô ta. Tiền cô ta nợ liên quan gì đến tôi? Gã to con nhận lấy xem xét, sau đó vây chặt lấy Liễu Như Yên. Tôi cười lại một tiếng, quay người định đi. Mẹ vợ xông lên chặn lại. Tống Thượng Thiên, mày không được đi. Vé cao là mày đưa. Mày mau xử lý đống rắc rối này đi. Các người chẳng phải nói vé cao không ghi danh, ai cầm được là của người đó sao? Phần nửa cũng không phải tôi bảo cô ta cào ra. Dựa vào đâu bắt tôi xử lý? Mày đã sớm biết vé cao là giả đúng không? Tôi đã sớm muốn nói rồi, chỉ là cô ta tưởng mình trúng thưởng, liền không đợi được mà đòi ly hôn với tôi. Vậy thì trách ai được? Nghe thấy lời tôi mặt Liễu Như Yên trắng bệch, gã to con đã mất kiên nhẫn, nắm lấy tay Tống Nhân Đầu dùng sức bẻ mạnh. Có tiền hay không cho một câu dứt khoát. Tống Nhân Đầu hét thảm kêu lên, đau đến toát mồ hôi hột. Liễu Như Yên thấy vậy, vội vàng từ trong túi móc ra 10 mấy tấm thẻ tín dụng. Những thẻ này đều có tiền. Gã to con nhận thẻ bảo đàn em bên cạnh đi quẹt. Chưa đến 3 phút máy toàn báo quyền hạn bất thường. Quẹt thẻ thất bại. Sắc mặt Liễu Như Yên cứng đờ. Không thể nào, những thẻ này đều là Tống Thượng Thiên đưa. Thẻ của tôi chỉ cho người thân dùng. Xin hỏi cô là ai vậy? Tống Thượng Thiên, chúng ta vẫn chưa nhận sổ ly hôn. Tôi chính là người thân của anh. Mặt gã to con sầm lại, đã mất hết kiên nhẫn.
làm tới làm lui, rốt cuộc vẫn là không có tiền trả chứ gì. Liễu Như Yên vội vàng tháo cái túi xách bản giới hạn trên vai xuống. Cái túi này trị giá 50 vạn là Tống Nhân Đầu tặng tôi. Trừ một phần còn lại cho tôi chút thời gian. Một người bên cạnh gã to con nhận lấy cái túi, lật qua lật lại xem chưa đến 1 phút rồi lạnh lùng nói, cái này là hàng giả, hàng vỉa hè không quá 50 tệ. Không khí trong nháy mắt đông cứng. Liễu Như Yên xông lên tát Tống Nhân Đầu một cái. Anh mẹ nó tặng tôi hàng giả, đồ lừa đảo. Con gái tôi theo anh mà anh lại mua hàng giả cho nó à? Không phải anh cũng không biết. Nhân viên đó nói là hàng chính hãng mà 50 tệ à? Các người coi chúng tôi là thằng ngu sao? To con không nhịn được nữa. Hắn ra lệnh cho đàn em không chế Liễu Như Yên và Tống Nhân Đầu. Hôm nay nếu không trả được tiền, nữ thì đi làm gái, nam thì đi làm trai bao. Liễu Như Yên hoàn toàn hoảng loạn. Cô ta lấy điện thoại ra thao tác một hồi. Tôi có cách rồi, tôi có thể trả được. Sau đó cô ta giật lấy điện thoại của Tống Nhân Đầu. Anh cũng vay đi, cho tôi không đủ. Tống Nhân Đầu nhìn cô ta đầy kinh hãi. Em bảo anh đi vay nóng để trả nợ à? Nếu không thì sao? Tối qua, nếu không phải anh giả làm đại gia đòi bao trọn sân, sao tôi lại nợ 5 triệu tệ chứ? Nếu không trả được, người chết không chỉ có một mình tôi đâu. Tống Nhân Đầu mau lên. Anh muốn nhìn con gái tôi chết sao? Tống Nhân Đầu nhìn Liễu Như Yên, lại nhìn gã to con, cuối cùng cắn răng vay 2 triệu tệ. Hai người đang vay tay mượn cuối cùng cũng trả xong. Bọn to con vừa đi, lúc này một chiếc siêu xe màu tím dừng bên đường. Cửa xe mở ra, trợ lý Triệu Đình của tôi xách một hộp quà tinh xảo đi tới. Tổng giám đốc Tống, siêu xe tặng phu nhân đã đến rồi. Có cần bàn giao ngay bây giờ không ạ? Tất cả mọi người đều sững sờ. Mặt Liễu Như Yên trắng bệch. Cái gì? Đây lại là quà tặng cho tôi sao? Tôi lạnh lùng nhìn Triệu Đình một cái. Tôi đã ly hôn rồi, giúp tôi đổi chiếc xe này sang màu khác, tôi tự mình lái. Triệu Đình ngẩn ra, vâng tôi đi làm ngay. Tống Nhân Đầu đột nhiên xông tới, chỉ vào tôi nói, hắn lấy tiền đâu ra? Tôi đoán không sai, hắn chắc chắn là ăn trộm. Ta giấu Như Yên cháo tờ vé số thật đi rồi. Đây là trộm cắp, chúng ta có thể báo cảnh sát. Mẹ vợ cũng phản ứng lại, đúng vậy, nó là cái đồ phế vật. Sao có thể có tiền mua nổi siêu xe chứ? Số tiền này lai lịch bất minh. Như Yên mau báo cảnh sát, bắt nó. Liễu Như Yên đưa tay về phía tôi không cam lòng. Tống Thượng Thiên, có phải anh thật sự đã trộm vé cao của tôi không? Bây giờ giao ra đây tôi có thể không so đo. Tôi không nhịn được cười. Trước đây sao tôi không biết cậu ngu xuẩn như vậy? Giải thưởng cao nhất của vé cao cũng chỉ có 1 triệu tệ. Sao có thể có vé trúng 100 triệu? Triệu Đình cũng nhận ra tờ vé cao đó, cười nói, đây chẳng phải là vé cao do tôi phát cho mỗi người trong tiệc tất nhiên sao? Nói rồi cô ấy lấy từ trong túi ra tấm vé của mình. Tôi cũng trúng 100 triệu này. Liễu Như Yên giật lấy. Xem đi xem lại, cô ta run rẩy nói, Thượng Thiên, sao anh không nói sớm với em? Nếu anh về nhà nói ngay với em, thì em cũng sẽ không gây ra hiểu lầm lớn như vậy. Đã là công ty đùa giỡn. Vậy chúng ta không ly hôn nữa được không? Tống Nhân Đầu đột nhiên cắt ngang lời cô ta. Em đang nói cái gì vậy? Thế tiền thưởng em hứa chia cho anh thì tính sao? Anh vì em mà vay 2 triệu tệ tiền lãi suất cao đấy. Giờ phải làm sao đây? Nhưng Liễu Như Yên hoàn toàn mặc kệ, quỳ sụp xuống trước mặt tôi. Thượng Thiên cứu em với, chúng ta còn có cốt nhục. Anh xem em còn không nỡ bỏ nó. Anh không thể trơ mắt nhìn em và con xảy ra chuyện được. Tôi đứng tại chỗ bất động. Đứa bé này à? Hôm trước cô ta còn thấy thốt nói, nếu không phải là của tôi thì sao? Trong lòng tôi dâng lên một tia ghê tởm. Cúi đầu mở đoạn ghi âm cố tình ghi lại hôm đó, rồi cười nói, Tống Nhân Đầu, nói xen thẳng trước, cùng nhau ân ái trong nhà chúng tôi. Đứa bé có phải là của tôi không? Trong lòng anh tự rõ chứ. Lúc này điện thoại hắn kêu tin một tiếng, hắn cúi đầu nhìn một cái sau đó hoảng loạn tắt đi. Đứa bé chính là của anh, báo cáo có rồi, tôi vừa xem xong, chính là của anh. Tôi cười lạnh một tiếng, mở điện thoại của mình ra xem. Sau đó đưa kết quả xét nghiệm S ra trước mặt hắn. Anh không nghĩ là tôi không đề phòng đấy chứ? Bản báo cáo xét nghiệm này chỉ cần có kết quả, tôi cũng sẽ nhận được một bản, trên đó viết rõ ràng rành mạch, đứa bé là của Tống Nhân Đầu. Liễu Như Yên bất giác nhìn Tống Nhân Đầu, nhìn nhau một cái. Tôi xin anh, Thượng Thiên, cứu em với, em biết sai rồi, anh không thể nhẫn tâm như vậy. Mẹ vợ cũng không còn vẻ hung ác như trước nữa, mà khuyên bảo, ây ra con rể tốt. Như Yên cũng là nhất thời hồ đồ, con là đại đàn ông, sao lại hẹp hòi thế chứ? Hai đứa đã 5 năm rồi, sao có thể nói ly hôn là ly hôn chứ? Mẹ không đồng ý đâu, thỏa thuận là tự cô ta ký. Không phải tôi ép cô ta. Liễu Như Yên, chúng ta xong rồi. Tôi cúi đầu nhìn cô ta, trong lòng không chút gợn sóng. Sau đó tôi theo Triệu Đình lên siêu xe. Đi thôi, bây giờ đi đổi xe. Dù sao chiếc xe này tôi nhìn thấy ghê tởm. Tiếng khóc lóc của Liễu Như Yên, tiếng cầu xin của Tống Nhân Đầu, tiếng chửi rủa của mẹ vợ dần dần xa khuất. Điện thoại rung lên một cái, là tin nhắn của thám tử Vương. Anh Tống, bằng chứng anh cần tôi đã thu thập xong. Phía sau tin nhắn là mấy chục tấm ảnh, lịch sử thuê phòng khách sạn, ảnh cắt từ camera ôm hôn, lịch sử trò chuyện và cả tất cả bằng chứng cô ta trong hôn nhân, tiêu tiền của tôi mua quà cho và mua sắm xa xỉ, cộng thêm xét nghiệm S. Trong tay tôi bằng chứng đã đầy đủ. Tôi nhất định phải, trước khi cô ta muốn dùng tài sản chung, vợ chồng uy hiếp tôi chia đều, chính thức kiện cô ta ngoại tình trong hôn nhân, không chỉ yêu cầu cô ta ra đi tay trắng, còn phải truy cứu việc cô ta chuyển dịch tài sản của tôi trong hôn nhân. Tôi muốn khiến bọn họ không còn gì cả. Đây là bọn họ nợ tôi. Đang nghĩ ngợi, Triệu Đình mở miệng hỏi, Tổng giám đốc Tống, bà Tống gọi điện cho tôi, không cần để ý cô ta. Sau này đừng gọi bà Tống, thay tôi liên hệ luật sư. Vâng, tôi sẽ sắp xếp lại tài liệu anh vừa gửi cho luật sư. Nhìn cô ấy sắp xếp tài liệu cho tôi mới biết. Hóa ra ngay từ trước khi tôi và Liễu Như Yến kết hôn,
Cô ta và Tống Nhân Đầu đã cặp với nhau rồi. Trong vòng 5 năm ngắn ngủi, cô ta thậm chí đã chi cho Tống Nhân Đầu ít nhất 8 triệu tệ. Điện thoại đột nhiên rung liên tục. Liễu Như Yên không biết lấy điện thoại của ai, điên cuồng gửi tin nhắn cho tôi, toàn là tin nhắn nhận sai của Liễu Như Yên. Tôi không trả lời, tin nhắn tiếp tục nhảy ra, giọng điệu bắt đầu thay đổi. Tống Thượng Thiên, tôi biết anh nhìn thấy, anh đừng có quá đáng, mau trả lời, có gan thì anh nhìn tôi chết đi. Tôi sẽ đến công ty anh làm loạn đấy. Anh đợi đấy cho tôi sẽ khiến anh thân bại danh liệt ở công ty, để mọi người đều biết anh bỏ rơi tôi. Tôi cười lạnh một tiếng, trực tiếp chặn số này. Nửa tiếng sau, cô ta của Nhiên dẫn theo mẹ vợ và Tống Nhân Đầu, cầm điện thoại líp hung hổ xông vào công ty. Tôi muốn tố cáo đích danh nhân viên công ty các người. Tống Thượng Thiên, anh ta bỏ vợ bỏ con, ép tôi phá bỏ thai nhi trong bụng. Tôi nghi ngờ hợp lý, anh ta ngoại tình với trợ lý của mình ở công ty. Nếu công ty không cho tôi một lời giải thích thì chứng tỏ công ty dung túng bao che cho loại cặn bã này. Người xem nick không biết sự thật, đều nhao nhao đứng về phía cô ta, toàn là chửi rủa tôi. Lãnh đạo vội vàng từ văn phòng đi ra. Tống Thượng Thiên, chuyện này là sao? Tôi nhìn ra ánh mắt lãnh đạo không phải trách móc, mà là lo lắng, dù sao ông ấy cũng biết rõ không phải như vậy. Tôi áy náy nhìn ông ấy. Tổng giám đốc Chu cho tôi nửa tiếng, tôi có thể xử lý tốt. Ông chủ ra hiệu cho đồng nghiệp khác dẫn khách vào phòng họp khác trước, sau đó đóng cửa công ty lại. Liễu Như Yên thấy vậy đắc ý nói, thấy chưa, công ty đều đứng về phía tôi. Tống Thượng Thiên, một là anh rút lại quyết định ly hôn với tôi, hai là giúp tôi trả 5 triệu kia. Nếu không thì... Cô ta chưa nói xong, tôi đã cười. Tôi lạnh lùng nhìn cô ta, từng chữ. Liễu Như Yên, 5 triệu tôi sẽ không đưa cho cô, nhưng có 8 triệu cô bắt buộc phải trả tôi. Cô ta sừng người nổi giận với tôi. Cái gì? Tôi nợ anh 8 triệu lúc nào? Tống Thượng Thiên, tôi thấy anh nghèo đến điên rồi. Anh sống không nổi nữa sao? Còn cắn ngược lại, tôi thấy anh thật sự là không muốn làm nữa, đúng không? Ở đây có mấy bạn cư dân mạng đang xem đấy. Sau đó Liễu Như Yên đột nhiên hét lớn vào màn hình. Luật sư nói muốn giúp tôi. Luật sư này tôi nhận ra là luật sư vàng, giỏi nhất thành phố này. Bao nhiêu người bỏ tiền cũng không mời được. Tôi kết nối ngay để ông ấy hiến kế cho tôi. Nói rồi cô ta ấn ngón tay luật sư kết nối. Và giây tiếp theo, luật sư đưa từng tấm bằng chứng lên màn hình lớn. Tôi là luật sư của Tống Thượng Thiên. Đây là bằng chứng cô Liễu Như Yên trong thời gian hôn nhân với Tống Thượng Thiên đã chuyển dịch tài sản của Tống Thượng Thiên cho Tống Nhân Đầu sử dụng. Liễu Như Yên sững sờ, cô ta muốn tắt đi nhưng bị tôi giật lấy điện thoại. Sau đó là lịch sử chuyển khoản ngân hàng của tôi. Con số đỏ dựng đập vào mắt. Tổng cộng hơn 8 triệu. Màn hình bình luận nổ tung. Trời ơi, hóa ra người phụ nữ này mới là kẻ ngoại tình. Thế sao cô ta dám mặt dày dẫn Tiểu Tam đến công ty? Vu khống chồng mình chứ? Cô ta còn muốn chồng mình đưa cho 5 triệu nữa cơ. Mặt dày quá thể. Mặt Liễu Như Yên trắng bệch. Sau đó nói với ông kính lít. Không phải đâu mọi người, đừng để anh ta lừa. Anh đây là vu khống. Mọi người nghe tôi nói, Tống Thượng Thiên đang trả thù. Mọi người đều không biết anh ta dùng một tờ vé cao giả lừa tôi ly hôn. Tất cả đều là âm mưu anh ta sắp đặt. Phòng clip lập tức náo nhiệt. Tình huống gì đây? Chẳng lẽ có quay xe? Vé cào giả thì liên quan gì đến việc cô ngoại tình? Người ta là đại luật sư đấy, bằng chứng ông ấy đưa ra còn có thể giả sao? Ngoại tình là anh ta, còn muốn cho Tiểu Tam lên ngôi, mới thiết kế lừa tôi ly hôn như vậy. Thậm chí anh ta còn ngay trước mặt tôi tặng Tiểu Tam một chiếc siêu xe. Người cần đòi lại tài sản trong hôn nhân phải là tôi mới đúng. Tôi cầm điện thoại không nhanh không chậm mở miệng. Vé cào giả chẳng qua chỉ là hạng mục giải trí của công ty, là tụi cô lén lấy đi, tưởng mình trúng giải lớn nên đòi ly hôn. Luật sư tiếp đó mở một video khác. Lần này xuất hiện là camera hành lang của một khách sạn nào đó. Trong hình Liễu Như Yên và Tống Nhân Đầu ôm hôn thắm thiết. Tiếp đó là từng tờ hóa đơn thuê phòng dày đặc đập vào mắt. Sau đó là các loại tin nhắn tán tỉnh ái muội. Tấm cuối cùng là tờ xét nghiệm S kia. Trên đó viết rõ ràng đứa bé chính là của Tống Nhân Đầu. Màn hình bình luận nổ tung. Ngoại tình còn có mặt mũi đánh ngược lại. Người phụ nữ này thật kinh tởm, bị bóc trần rồi còn giả vờ đáng thương. Đây là hề à? Liễu Như Yên sững sờ, không ngờ tôi đã điều tra rõ ràng như vậy. Bằng chứng như núi. Liễu Như Yên là cô ngoại tình trong hôn nhân, con cũng không phải của tôi. Theo luật cô phải ra đi tay trắng và phải hoàn trả số tiền 8 triệu. Lấy từ chỗ tôi nuôi Tiểu Tam, một xu cũng không được thiếu. Cô ta hoảng loạn lùi lại. Chúng tôi đã nợ 5 triệu tiền vay rồi, đâu còn 8 triệu nào nữa. Tôi vô cảm nhìn cô ta. Luật sư của tôi đã chính thức khởi kiện rồi. Bây giờ mời cô rời đi, đừng làm phiền đồng nghiệp tôi làm việc, nếu không tôi sẽ báo cảnh sát ngay. Sau đó bảo vệ tiến lên cưỡng chế, lôi họ ra khỏi hiện trường. Liễu Như Yên liều mạng giãy giụa gào lên xé lòng. Đây không phải là sự thật. Tống Thượng Thiên anh hãm hại tôi. Việc cần làm tôi đều làm xong rồi. Tiếp theo chỉ đợi pháp luật trừng trị cô ta. Hôm đó tôi xin nghỉ về bệnh viện một chuyến. Bác sĩ nói bệnh tình của mẹ tôi đã có chuyển biến tốt, nhưng vẫn đang trong trạng thái hôn mê. Tôi vừa bước ra hành lang thì lại nhìn thấy vợ chồng Liễu Như Yên. Em biết ngay anh sẽ ở đây mà Thượng Thiên. Em biết anh vừa nãy nói đều là lời tức giận. Kỳ thực anh vẫn còn yêu em đúng không? Chúng ta có thể bắt đầu lại. Em đảm bảo sau này sẽ đối tốt với anh. Mẹ vợ cũng ở bên cạnh khuyên bảo. Thượng Thiên con bé còn trẻ người non dạ, con là người lớn đại lượng. Tha thứ cho nó lần này đi. Hai đứa sống tốt quan trọng hơn bất cứ thứ gì. Tha thứ, các người còn mặt mũi nào mà nói hai chữ này. Chúng tôi đã thương lượng rồi. Tống Nhân Đầu bằng lòng đưa con trai cậu ta cho anh làm con. Như vậy anh có người nối dõi rồi. Chuyện tốt biết bao. Tôi quả thực không dám tin vào tai mình.
Đây là cái logic trò má gì vậy? Liễu Như Yên nắm lấy tay tôi, nước mắt ròng ròng. Chúng em đều hào phóng như vậy rồi. Anh còn muốn thế nào nữa? Tôi hất tay cô ta ra giọng lạnh băng. Liễu Như Yên, cô mau cút cho tôi. Liễu Như Yên đột nhiên đổi giọng. Bây giờ căn nhà kia của anh trị giá 5 triệu. Tôi muốn lấy để trả nợ những người cho vay nặng lãi đó. Không phải nói đùa đâu. Bọn họ sẽ đánh chết tôi đấy. 5 triệu đó tôi thà ném xuống biển cũng sẽ không đưa cho cô. Tống Thượng Thiên, anh không thể đối xử với tôi như vậy. Chúng ta là vợ chồng mà. Liễu Như Yên toàn thân run rẩy mở miệng định nói gì đó. Tống Nhân Đầu đột nhiên đi tới, trên mặt hắn đầy vết bầm tím. Người nhà bệnh nhân trong hành lang đều lùi lại, thì thầm to nhỏ, đó chính là cặp gian phu dâm phụ trên clip nhỉ? Hình như đúng là vậy. Bọn họ thật không biết xấu hổ. Tên đàn ông kia, bộ dạng sống giờ chết sở thế kia đáng đời bị đánh. Tống Nhân Đầu xong đến trước mặt Liễu Như Yên giơ tay tát một cái. Cô lại dám đổ hết tội lên đầu tôi, rồi tôi bị người ta đánh một trận. Cô lại chạy đến đây giả vờ đáng thương. Liễu Như Yên ôm mặt nắm chặt tay nói, anh đến đây làm gì? Đều tại anh, cái đầu ngu xuẩn này cầm tờ vé cao già mà tưởng báu vật. Giờ cả mạng đều biết chuyện của chúng ta rồi. Tống Nhân Đầu nhìn tôi, giọng điệu đột nhiên trở nên hèn mọn. Thượng Thiên, tôi không phải là anh em tốt nhất của anh sao? Cầu xin anh lấy chút tiền ra cứu tôi đi. Bọn họ nói 3 ngày không trả tiền sẽ lấy mạng tôi, nhưng tôi chỉ thấy rất phiền. Tôi đã nói rồi, cút cho tôi. Đừng làm phiền mẹ tôi nghỉ ngơi. Sắc mặt Tống Nhân Đầu xa sầm, trong mắt lộ ra tia hung ác. Tống Thượng Thiên, mày đừng ép tao. Liễu Như Yên phản ứng lại hướng về phía Tống Nhân Đầu, tát mấy cái đều tại anh. Nếu không phải vì anh tôi sao có thể ngoại tình. Bây giờ thì hay rồi, tôi chẳng còn gì cả. Mẹ vợ cũng lao vào túm tóc Tống Nhân Đầu. Mày cái đồ lừa đảo, trả lại hạnh phúc cho con gái tao. Ba người đánh nhau thành một cục. Tống Nhân Đầu bực bội vung tay hất ra, quay người tóm lấy cổ áo tôi. Tống Thượng Thiên, hôm nay mày không bỏ tiền ra, mẹ mày cũng đừng hỏng sống. Mẹ vợ lập tức xông lên, mày dám động vào con rể tao. Liễu Như Yên tóm lấy cánh tay Tống Nhân Đầu, cắn mạnh một cái, cắn chồng bà, xem bà có đánh chết mày không. Tống Nhân Đầu đau đến, quay người đánh nhau với Liễu Như Yên. Mẹ vợ xông vào giúp, lại bị Tống Nhân Đầu đẩy mạnh một cái, cơ thể bà mất thăng bằng lảo đảo lùi lại, đầu đập thẳng vào góc tường. Liễu Như Yên chết lặng. Sau đó cô ta cũng ôm bụng, mặt mày đột nhiên trắng bệch. Mọi người trong hành lang đều bị cảnh làm cho kinh hãi. Có người báo cảnh sát, có người gọi bác sĩ, nhân viên y tế chạy đến, đưa mẹ vợ và Liễu Như Yên lần lượt vào phòng cấp cứu. Tống Nhân Đầu ngồi bệt xuống đất, toàn thân run rẩy lầm bầm, không phải tôi không cố ý. Cảnh sát đến đưa Tống Nhân Đầu về đồn. Tôi đứng trước cửa phòng bệnh nhìn tất cả chuyện này. 2 tiếng sau cửa phòng cấp cứu mở ra. Bác sĩ nói với tôi, rất tiếc, bà cụ xuất huyết não lượng lớn, đã mất ngay tại chỗ. Cô gái trẻ mất máu quá nhiều, đứa bé không giữ được. Đám đông phát ra tiếng thở dài. Tôi quay người trở về phòng bệnh của mẹ, bà vẫn nằm đó yên tĩnh, như thể chưa từng có chuyện gì xảy ra. 3 ngày sau, Tống Nhân Đầu chính thức bị khởi tố tội cố ý gây thương tích dẫn đến chết người. Bằng chứng xác thực, Liễu Như Yên dưới sự kích động vì mẹ và con đều mất, người đã hoàn toàn điên loạn. Hôm nay tay mẹ tôi cử động, bác sĩ vui mừng nói với tôi, kỳ tích, mẹ anh có dấu hiệu tỉnh lại. Tôi túc trực bên giường nhìn bà từ từ mở mắt. Thượng Thiên, con thực sự chịu khổ rồi. Không sao, đều qua rồi, tất cả những chuyện hoang đường này cuối cùng cũng kết thúc và tôi cũng nên bắt đầu cuộc sống mới rồi.